Chào các bạn, tin xem cách 24 giờ. BMW S1000 AA Superbike hạng nặng với tông màu vàng đầy khuyến khích. BMW S1000 AA được chế tạo xe đặt cho biệt hiệu là cá mập, với công nghệ thiết kế đối xứng độc đáo, sở hữu cái sức mạnh ngất ngưỡng là 200 mã lực, một con số đáng nể và là điều thích thú với những tín đồ đam mê thật sự. Bản đồ dưới đây đến từ Thái Lan, với bộ cánh phá cách, sở hữu trên mình một cái tông màu vàng sport, đi kèm sự hỗ trợ với các thương hiệu đồ chơi đã làm cho cá mập trở nên lộng lẫy hơn bao giờ hết. BMW S1000 A Superbike hạng nặng, tổng thể sở hữu cái tông màu vàng đen sport tươi tắn, vẻ đẹp đầy khiêu khích đến từ đôi mắt xếch và trang bị thay thế với kính chắn gió xám khói, phát sinh kiến CNC, trang bị nâng cấp như cụm Rainbow Rossi kết hợp với bình dầu Rizoma. Sự thay đổi đáng kể ở cụm con CAC CB, trung tâm bình xăng với bộ kiết carbon, nắp bình xăng Alpha Resin, bộ chắn bồn dưới với nâng cấp Inverter Carbon đi kèm các thương hiệu đồ chơi khác. Trang bị trên mình là động cơ 999cc do BMW Motorrad sản xuất và chiếc xe có công suất cực đại 193 mã lực, thể hiện đầy mạnh mẽ qua cái ống xả Austin Racing. Ducati Sporter 81 vẻ đẹp hào nhón qua body cơ bắp. Ducati Sporter 81 là mẫu nước bike có rất nhiều điểm tương đồng với người đàn anh Sporter 1.2, với có thiết kế đầy nhẹ nhàng thanh thoát, dù kích thước của hai mẫu xe này gần như là tương đồng nhau. So với người đàn em Sporter 795 thì Ducati Sporter 81 lại mang đến cái nhìn bắt mắt hơn, liền đạt hơn. Và bản đồ dưới đây cho ra đò những cái sản phẩm độ Ducati đầy mê hoặc. Tổng thể khỏe khoắn, phần đầu nổi bật và đèn pha tích hợp LED chạy ngày. Ống xả dạng 212 được dời sang bên phải làm phần đuôi xe trở nên gọn gàng hơn, mát hơn. Cái bản thân nâng cấp của Sport 821 với cặp bao tay Rainbow ACS, ghi đông trần Rizoma màu vàng, cái cặp bình dầu EM phát to, gương gù CAG vân. Và điểm nhấn bản đồ này là mâm offset Rush màu vàng gold bắt mắt cùng rất nhiều hiệu năng khác. Ống xả đôi Tetsumi Carbon được vuốt cao mạnh mẽ. Ducati Sporter 81 sử dụng cái động cơ là 821cc, tương tự như Hyper Motors, nhưng được tinh chỉnh làm mạnh hơn là 2 mã lực và đạt công suất cực đại 112 mã lực. Cảm ơn bạn theo dõi clip này. Hẹn gặp lại tiếp, nhớ like, share, subscribe.